Có chút lễ mọn đến đây, trước là để ra mắt ông bà tổ tiên bên này, hai nữa là để lo việc hậu trăm năm cho các cháu trước Phật, cầu bầu cho cái công việc tốt lành mà hai họ chúng ta sắp xúc tiến. Con phải đa bái rồi còn các từ từ nữa con. Xin ông bà phù hộ cho công việc của hai họ và công việc của hai cháu. Xin mời quý vị tình lễ này luôn. Dạ. Sau đây thì chúng tôi cũng xin phép bên nữ tộc cho chúng tôi được trình lễ vật. Lễ vật của chúng tôi hôm nay gồm có 4 quả. Rất là xin trước hết đó là theo phong tục tập quán của cha ông chúng ta, trầu cau là tượng trưng cho âm dương, là cho hạnh phúc của đôi lứa. Trước hết là quả trầu cau. Quả thứ hai là ổ bánh tiệc cưới rất đẹp, đầy hoa hồng, tượng trưng cho sự cầu mong về tình yêu. Và quả thứ ba là rượu trà, cũng theo tập tục của ông bà mình, có cay có ngọt, chia đắng xẻ bùi. Quả thứ ba. Và quả thứ tư thì là trái cây, tức là những tinh hoa của trời đất. Là bên Nam tộc thì cũng cố gắng đã gom góp những cái lễ vật mà theo tập tục của ông bà để lại, và cố gắng gom góp những cái tinh hoa của trời đất. Cũng mong bên nữ tộc nhận lời lễ. Không bây giờ đấy tôi cũng tuyên bố bên nữ được. Kính thưa quý ông bà cô bác, giữa hai sư gia kết tình nghĩa xui nghĩa đâu đó được hài hòa. Hôm nay bên trai mới chọn ngày lành tháng tốt, cũng là cái giờ đại tiết để qua là cái lễ đính hôn. Lễ đính hôn gồm có thứ nhất quả trầu cau, quả rượu trà, quả trái cây, quả bánh. Tôi cũng trình qua quý ông bà cô bác bên ngoài được rõ. Rồi anh tiếp tục trình bày cái vấn đề. Dạ. Ngoài ra thì còn có nữ trang và tiền mặt. Chắc cái này chắc nhiều mẹ. Một đôi bông cho cháu và một bao thư tiền mặt thì chắc cái này khỏi mở không cơ. Dạ. Dạ. Xin quý ông đại diện nhận cho cái lễ. Dạ. Thôi anh Chiến đại diện. Thôi anh nhận rồi. Hân hạnh được giới thiệu với bên nữ tộc là đối với việc của cháu